Thuốc thảo dược thông xoang tán nam dược điều trị viêm mũi, viêm xoang cấp và mãn tính, ngăn ngừa tái phát. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Nhật ký Blues trắng, chương trình truyền hình thực tế là một câu chuyện được kể lại về 24 tiếng làm việc của người bác sĩ. Thông qua đó là lồng ghép những câu chuyện áp lực của mỗi bác sĩ ở một chuyên môn khác nhau. 24 giờ của những áp lực, 24 giờ của những nỗ lực, 24 giờ của những niềm vui, 24 giờ có cả những nỗi buồn, sự lo lắng. 24 giờ của mỗi người bác sĩ luôn trải qua những sự kiện, câu chuyện và cảm xúc. Một lần trẻ trường có lần 2-3 tuần qua đã nói những bệnh nhân này ho nhiều lắm. Covid chưa đúng rồi. Hôm nay 26 bệnh nhân Covid, tuần sau phải 40, có thể 50 là quá tải. Cao trào, ngày phải 10.000 ca đến 20.000 ca. Con lần 2-3 tuần, bắt đầu hiện tượng khó thở, thứ hai thì còn 90 thôi. Chị này là thai là 38 tuần, tia sản giật, tình trạng cấp cứu rồi, thì huyết áp cao. Nếu không mổ này, trời lên thời tiết này có thể kim giật, nhiễm Covid. Thai 38 tuần mà ngôi ngang thì phải xin mổ. Hà Nội vào những ngày căng thẳng của đại dịch, đường phố vắng vẻ, chỉ có tiếng còi xe cấp cứu. Tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương, vốn đã rất hối hả, tất bật với hàng trăm ca sản phụ mỗi ngày, thì tại khoa nhiễm khuẩn, những ngày này các bác sĩ đang bước vào những cuộc chiến đấu để giành lấy những tiếng khóc của mầm sống và những giọt nước mắt hạnh phúc của các sản phụ giữa tâm dịch. Vị bác sĩ vừa thực hiện xong ca mổ cấp cứu sản phụ nhiễm Covid là tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quảng Bắc, trưởng khoa sản nhiễm khuẩn của Bệnh viện Phụ sản Trung ương, tốt nghiệp Đại học Y Hà Nội, công tác tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương. Một bác sĩ có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực sản phụ khoa, có nhiều nghiên cứu khoa học được đánh giá cao. Một bác sĩ luôn tận tâm, cống hiến cho y học và là nơi đặt niềm tin của các bệnh nhân trong các tình huống nguy cấp. Thì khoa sản nhiễm khuẩn là rất đặc thù sao vì điều trị những các bệnh lây nhiễm, ví dụ viêm gan, HPV, liên quan thai nghén, liên quan tất cả các bệnh lý về phụ khoa như u buồng trứng, u xơ tử cung, thậm chí hiếm muộn mà liên quan cả hai bên chúng tôi điều trị. Và như vậy thì là ngoài cái bệnh lý đấy thì có những bệnh lý khác, đặc biệt là vấn đề nhiễm khuẩn hoặc những cái tai biến của các bệnh viện khác để đến với khoa chúng tôi xử trí nhiều tình huống bệnh nặng và phức tạp và tuyến dưới không thể xử lý được, và chúng tôi là tuyến dưới thường xử lý những rất nặng và thường hoặc là nguy kịch. Với đặc thù của khoa sản nhiễm khuẩn, hầu hết các ca sinh nở ở đây đều là những ca đặc biệt, nguy cơ, buộc phải ở trong phòng cách ly. Quá trình sinh nở và chăm sóc của các sản phụ đều được các bác sĩ và nhân viên y tế chăm sóc. Và đặc biệt, đối với tình hình dịch bệnh đang diễn biến khá phức tạp tại Hà Nội hiện nay, thì một tình huống mới đã phát sinh và tạo thêm áp lực cho các bác sĩ hộ lý của khoa những ngày này. Phải khám lại chứ phải xem là dự kiến thế nào, khám trong là tiên lượng có đẻ được không vậy chứ nhé. Tôi định sinh là 5 người về hẳn. Khoa chúng ta là khoảng 1-2-3 tháng, nhưng mà đấy mà chuẩn bị mà lên cả nhân lực, cả trang thiết bị y tế mà triển khai. Đấy, thậm chí hộ lý còn phải sinh thêm nữa. Hôm nay 26 bệnh nhân Covid, tuần sau thể 40, có thể 50 là quá tải. Luôn vì anh em ở trong khoa chúng ta là rất vất vả, đặc biệt là y tá, hộ lý. Bác sĩ vất vả nhưng không bằng các chị đâu, gần như thức cả đêm gì nữa, cho nên rất là khổ lắm. Và thu nhập không có nữa, thì làm sao đầu tiên là tinh thần làm phải tốt lên đã. Thứ hai về tiền thưởng đời sống vật chất thì từng bước một sẽ được quan tâm. Tôi cũng mong muốn mọi người là tiếp tục là cùng đồng hành với khoa, mọi người ủng hộ để là trong dịch Covid mà thời điểm này chưa phải là cao đâu nhé, phải tháng 4 về điểm cao trào, thì ngày phải 10.000 ca đến 20.000 ca.
Áp lực đối với vị trưởng khoa lúc này là bổ sung nhân sự trước số lượng bệnh nhân tăng và số lượng nhân viên bị nhiễm, nghi nhiễm cũng ngày một tăng. Mỗi ngày, số lượng nhân viên y tế trong khoa bị nhiễm và nghi nhiễm tăng lên. Áp lực, mỏng và hụt về nhân lực, nhưng tất cả đều luôn cố gắng động viên nhau. Tết hôm qua Vừa Tết xong. Hôm qua ăn Tết à? Hôm qua anh ra trực đây. Thôi không sao cả. Chả sao cả, xin nghỉ nó về đi. Hôm qua tiệt khuẩn chưa? Hôm qua đẻ tiệt khuẩn là hết chưa? Tiệt khuẩn hết rồi. Hôm nay Ngọc đi làm không? Tiệt khuẩn cả phòng. Ngọc hôm nay là được nghỉ hay sao? Đưa ra tiền cho người đi mua, đi chợ hay không ăn gì không có chết à? Có cho các cậu cho một tớ ăn đi. Bảo ai cầm tiền đi chợ mua đồ đi. Tiền đấy ở đâu? Không cho tiền là được thì Tí cho. rồi vào anh nữa rồi. Này, rồi. Mua hoa quả trứng sữa cho người tối trực hôm ngày. Tận 3 triệu tôi ăn 500 thôi. Không biết. Ăn 500 thôi rồi. Nhưng Gạc chị phải mua sữa cam để trong tủ cho Gạc tua ra ăn. Cam à? Cam ở đâu? Cam nhưng bây giờ mua đâu được? Tùy các bà mai mua không sao cả. Mai mua. Nhớ. Không được. Mua cam sữa về là mì tôm là đói ăn đúng không? Trứng trước ấy. Đêm thức sức đâu làm. Nhưng mà bà trên tôi cũng chết. Bác sĩ Bắc cùng đồng nghiệp bắt đầu thăm khám các bệnh nhân. Do tình hình dịch bệnh phức tạp nên ưu tiên hiện nay các bệnh nhân tiến triển tốt sẽ cho xuất viện để giảm nguy cơ lây nhiễm. Hai cái bệnh nhân này là em bổ Hôm nay thì em đã đến hơi chưa? Có sốt chứ hả? Hôm nay ăn cháo loãng có như súp ấy. Chiều thể tối thì ngồi dậy một tí thôi. Mai tập bên lại, không đi lại sớm nữa nhé. Nghe tin thay cho bạn. Cái anh gái đó. Mổ hôm qua hôm kia 20. Thấy băng nhá. Đến hơi chưa? Thứ bảy, chủ nhật, thứ hai, thứ ba. Thứ tư muốn về hôm nay không? Hôm nay về nhá. Mổ khô tốt. Anh cho thấy băng về nhá. Bạn này là 15 tuần dạ sẩy nhưng mà bây giờ thì không ra máu nữa rồi. Hôm nay cho ra viện thôi, sớm lại ra viện nhá. Mình về nhà được ăn uống tốt hơn thì mau khỏi bệnh. Anh có sốt trước không? Tuần nó khỏi ngay mà. Em không sốt. Không sao, không bao giờ sốt. Anh hơi cho em. Hôm nay thì ăn tí cháo loãng nhé. Còn em hơi bé nên mổ nó an toàn hơn. Và mai ta bên lại. Đến hơi ăn cháo đặc. Hoặc tối mai đến hơi rồi tối mai không ngày kia phải ăn cơm được. Nhé. Cuối tuần này về được. 2 đơn vị cái này nhiều bệnh máu. Ổn rồi thì là thứ 6 cho ra viện đấy. Hôm nay hoặc mai cho thử lại xét nghiệm máu lên xét. Hôm nay em thấy là từ đầu thai kỳ này nhờ bác. Biết rồi, tôi không biết được. Cháu mới được cái như vậy. Vào đây khoa mình một lần rồi. Kinh tế. Nhờ bác từ lúc 5 tuần. Mang thai. Vừa cạn một mình, không người thân bên cạnh, không tránh khỏi đôi lúc các sản phụ có những chạnh lòng. Lúc này, chính các bác sĩ, nhân viên y tế sẽ phải là nguồn động viên, cổ vũ. Thân tình và chút hớm hỉnh là một nguồn năng lượng cần thiết lúc này. Em sợ ảnh hưởng đến em bé. Mổ tuần này là đúng hợp lý nhé. Cảm ơn bác sĩ. Con này dịch tế xong lại bị dương tính. Duyên nó nằm vào con này đấy. Các bạn. Mình bác sĩ Bắc xưởng hoa sản nhiễm khuẩn ở sản Trung ương ấy. Xin lỗi Trần chị cái vì có nhân này là sinh năm 99 thôi, nhưng con lần 2-32 tuần. Nhưng mà chưa tiêm Covid lần nào, nhưng mà giờ bắt đầu hiện tượng khó thở. Thở 30 lần SpO2 chỉ còn 90 thôi. Thì xin lỗi Trần chị chuyển qua bên chị cho ta điều trị được không ạ?
Đối với các sản phụ bình thường, mỗi lần sinh nở đã nguy hiểm thì đối với những sản phụ trong khoa nhiễm khuẩn với nhiều bệnh nền, đặc biệt với các bệnh nhân Covid thì mỗi ca mổ là một cuộc chiến để giành giật sự sống cho cả mẹ và bé. Chị này là thai là 38 tuần, tiền sản giật. Tiền giật là tình trạng cấp cứu rồi. Vì huyết áp cao. Nếu không mổ là trời đến thời tiết này có thể lên kinh giật. Chị này tiền sử một lần mổ bong sơ 2017, cái đây 5 năm rồi. Một lần đình chỉ thai, đang đi sữa vô sinh, nhờ có thai. Nhiễm Covid, thai 38 tuần mà nguy ngang thì phải chịu mổ. Xịt rửa mũi xoang Nam Dược, xịt sạch thông mũi, ngăn ngừa và giảm viêm mũi xoang. Bình thường thì bảo chưa? Phải chờ đến 3 giờ mổ nó giật thì sao? Người nhà của ai trên cả hai gọi cho chị Bích Hà, bảo là khi lên 3 giờ mổ. Nhân. Bệnh nhân hiện tại thì dương tính với Covid nhưng mà nó không có triệu chứng ấy. Cái lúc bây giờ là cái tác dụng của thuốc tê, thì nó sẽ hơi tụt một chút. Đấy thì mình sẽ theo dõi bệnh nhân để mình điều chỉnh cái huyết áp lên. Bệnh nhân thì trở lại bình thường hoàn toàn. Đấy. Bệnh nhân hoàn toàn tỉnh táo, mạch huyết áp bình thường. Em bé ra thì khóc ngay. Mẹ thì không đau. Trên bàn mổ thì vẫn giao tiếp được với bác sĩ, vẫn kiểm soát được bản thân mình ấy. Thì tốt, không phải thở oxy. Còn mẹ thì tình trạng là tốt, không có vấn đề gì về suy hấp hay là sốt hay dấu hiệu gì về do nhiễm Covid gì cả. Tin lượng thì hy vọng tốt, bởi vì là thường những phụ nữ mang thai mà đã tiêm vaccine rồi thì thường triệu chứng nó sẽ rất nhẹ nhàng, ít nặng lên. Như xưa nay có nhân mà chưa tiêm vaccine ấy, 32 tuần về bắt đầu dấu hiệu suy hấp nặng lên, chúng tôi phải chuyển qua bên viện hay là sản nhiệt đới. Nên cũng hy vọng bệnh nhân sẽ tốt lên, vài ngày bệnh nhân sẽ ra viện. Hiện tại, các bác sĩ trong khoa đều phải túc trực 24/24 tại bệnh viện vì quá tải các bệnh nhân do số ca sản phụ mắc Covid ngày càng nhiều. Thực ra thì nó sẽ thay đổi hoàn toàn công việc hàng ngày của bọn em vì đây là một khoa sản nhiễm khuẩn, đặc thù là những cái bệnh có thể lây truyền thì chúng tôi cũng đã quen với những công việc này rồi. Tuy nhiên trong cái bối cảnh của Covid thì hoàn toàn là nhân viên y tế sẽ chăm sóc toàn diện bệnh nhân, không có sự hỗ trợ của người nhà nên công việc nó cũng khá là khác so với bình thường. Như các anh biết ở đây chỉ có toàn bệnh nhân thôi và bọn em phải lo lắng từng cái bữa ăn rồi vệ sinh, rồi các cái nhu cầu cá nhân của bệnh nhân thì đều được nhân viên y tế hỗ trợ hoàn toàn. Áp lực đè nặng lên vai những người bác sĩ y tá của khoa trong giai đoạn này không chỉ cả về chuyên môn, nhân lực mà cả về thể lực. Và đối với người nhà bệnh nhân thì đây cũng là thời điểm vô cùng khó khăn khi mà người chồng chỉ có thể trông ngóng tin tức của vợ từ cánh cửa bên ngoài phòng mổ. Có một mình thôi, hai vợ chồng thôi, bởi vì đang Covid, đang rất là hồi hộp và mong ngóng. Lần đầu tiên được làm bố, cảm giác rất là vỡ hòa, cũng mong ngóng mười mấy tiếng đồng hồ, mà cuối cùng thì cũng mẹ tròn con vuông nên cũng rất là xúc động. Đến bệnh viện chúng tôi là gì? Là như một gia đình, nó được chăm sóc cả chuyên môn, cả tinh thần, cả vật chất. Cái nghề sản nó hơi đặc biệt hơn những nghề khác là gì mà khi là đến là gọi là hạnh phúc chúng tôi, niềm vui chúng tôi là như thế. Nên là nó rất trân trọng, đặc biệt những phụ nữ mang thai mà đến sinh con rồi, tất cả gia đình từ vợ chồng, ông bà, gia đình, dòng họ người ta mong muốn sau đấy ra đời. Nhưng chúng tôi cũng rất là hạnh phúc và cũng rất tự hào như vậy. Với bác sĩ Bắc, niềm vui của gia đình bệnh nhân là động lực lớn nhất cho những ngày căng thẳng này. Sinh ra trong một gia đình có truyền thống làm nghề y và số phận đã chọn bác sĩ Bắc trở thành đôi bàn tay nâng niu các sự sống. Ta bảo làm nghề gì phải có duyên, cơ duyên nó đến, chứ không tự nhiên nó đến cả. Cái cây không tự nhiên nó thẳng nó phải cong, con người thôi. Thì có duyên vì thực tế là bố mẹ mình cũng làm nghề y, cũng là bác sĩ.
thì đường có truyền thống. Sau còn chữa bệnh mọi người thì cũng là may mắn thi vào để y nó đỗ. Từ đấy thì ra ngoài Hà Nội học thì tôi đồng thi đỗ cả y Huế, y Hà Nội. Ở trong quá trình học y Hà Nội thì thật sự là để tiếp tục để con đường mà để làm bác sĩ và phát triển chuyên môn thì không có con đường nào khác là phải học bác sĩ nội trú. Bác sĩ nội trú nó khác với bác sĩ thường như nào, và khác bác sĩ cao học là như nào. Bác sĩ nội trú theo hệ đạo của Cộng hòa Pháp và tiếp tục học sau đại học và duy nhất một lần trong đời được thi thôi, và điều kiện rất cao. Nếu ngày xưa thì đỗ nội trú là rất nhiều tự hào vì cả miền Bắc từ Huế trở ra đến Hà Nội, Thái Nguyên, Hải Phòng rồi là Y Thái Bình chỉ chọn 50 bác sĩ thôi, cực kỳ khó khăn. Hơn 20 năm gắn bó với nghề, cống hiến hết mình cho y học với nhiều công trình nghiên cứu khoa học hữu ích cho các sản phụ và trẻ sơ sinh, bác sĩ Bắc luôn là tấm gương cho các học trò lẫn đồng nghiệp của mình ở trong khoa. Đối với cả mỗi nhân viên trong khoa nói chung và cũng như là những cái bác sĩ trẻ như tôi ở trong khoa thì bác sĩ Bắc không những là một trưởng khoa, một người sếp mà còn là một người anh, một người thầy và cũng rất quan tâm đến những cái nhu cầu hoặc là những cái khó khăn của nhân viên, nhất là trong những cái giai đoạn khó khăn của cả khoa như này, anh cũng rất quan tâm. Sau những ca mổ căng thẳng, lại tiếp tục công việc thăm khám, tư vấn cho các bệnh nhân. Có nhưng mà vào kịp chưa, đã vào kịp không? Đã vào đến viện chưa? 1 lần 4 là khéo dính đấy nhá, 1 đến 3 giờ à? Sao không kịp bây giờ? Mổ mấy lần mổ đâu? Đưa lên xem ấy. Dường như đối với vị bác sĩ này, những bước chân luôn là cuộc chạy đua với thời gian. Tranh thủ chợp mắt, nghỉ ngơi và tranh thủ chút thời gian ít ỏi cho gia đình. Đã hơn 2 tuần, bác sĩ Bắc phải túc trực ở bệnh viện, chỉ có thể gọi điện nói chuyện với con. Thực tế là mình nói là bảo là đứng sau người đàn ông thành công là người phụ nữ thành công, người phụ nữ. Nên là mình phải hiểu và mình chia sẻ. Tất nhiên là mình có lúc mình nói, nhưng khi mình không nói với mình. Và thật sự là nếu không có người vợ đứng đằng sau thì mình không thể làm việc được. Ví dụ đưa con đi học thì nó không thời gian. Đi bất chợt, sáng đi đến nhiều khi 5 giờ sáng, nó ở lại luôn. Đấy, cho nên mình hiểu được chia sẻ người vợ rất là giúp đỡ cho mình. Từ trong công việc, chăm lo con cái, hậu phương vun sắc thì mới làm được. Còn nếu như người vợ mà không cùng tay với mình thì không thể làm được gì. Có những lúc mà mình đi mổ, cái đây lâu rồi, mấy năm trước, 9 đêm, 10 đêm vợ vẫn trở về ăn cơm với mình. Còn các con là cháu về bao nhiêu việc ăn hết trước. Mình chia sẻ với mình, nhiều khi ăn một mình, nhiều vợ cùng mình chia sẻ với mình cũng cảm động chứ. Nhiều khi bạn thôi vợ ăn trước nhưng vợ không muốn. Mình cùng đồng hành với mình thì mình cũng trân trọng và biết. Có những cái nói ra, cái này không nói ra. Mình nói là nhiều khi nó xã giao. Không nói thì là cũng là nói là hay là không này khác. Nhưng có những cái mình có nên nói cái này không. Mình nói thật sự là có những người vợ như thế mình cũng yên tâm công tác. Mà là thật sự là nó bảo là người vợ là cũng là tu bao nhiêu kiếp phải gặp nhau, phải lấy được nhau thì cũng trân trọng như vậy. Một hậu phương vững chắc là động lực cho bác sĩ Bắc cống hiến nhiều hơn cho y học, tận tâm chăm sóc nhiều hơn cho các bệnh nhân. Báo mổ đi 1 giờ, mổ cho anh đường đi khám năm 6 đấy. 1 giờ ạ? Tôi bảo có một cái 41 tuần cũng Covid dương tính, bây giờ cũng chưa lo một ra máu gì cả. Nhưng mà vấn đề của nó là test ở thư viện dương tính, test nhà mình âm tính, các bạn vẫn cho lên đây. Cho lên đây, con bao nhiêu cân? Con đấy khoảng 3 cân 6, 3 cân 7. Thôi mổ thì giật trước rồi mổ kia sau. Báo chuẩn bị đi. Bữa ăn vội vàng, bác sĩ lại tiếp tục những ca mổ khác. Lần này là của một ca sinh mổ lần thứ 3. Tức là mỗi lần sinh thì một lần nó sợ, lần thứ 3 thì sợ nhiều hơn. Thì vẫn rất là hồi hộp như 2 lần đầu thôi. Một lần nào cũng rất là hồi hộp, lo lắng những biến chứng các thứ. Tức là em có chị bạn giới thiệu, thì anh bác mổ rất mát tay thì em nhờ anh mổ được. Tức là bạn kia là chị bạn thân rồi, chị giới thiệu, chị đã từng qua bác sĩ Bắc mổ rồi.
thì chị giới thiệu thì em tin luôn. Và em cũng tìm hiểu qua trên mạng các thông tin về bác sĩ Bắc nữa. Thì em đặt niềm tin luôn. Tức là em bây giờ chỉ mong muốn mẹ tròn con vuông thôi, bình an trở về nhà, nhanh được về nhà thôi. Tên là Uyên, sinh năm 86, nhà ở Đông Anh. Nhân này có tiền sử 2 lần mổ đẻ cũ rồi. Nguyên nhân là lần này rất lo lắng. Nhân muốn đến sản trung ương mổ nó an toàn. Vì sao mình mổ lần 2, lần 3 này nguy cơ dính và nguy cơ chảy máu. Tôi mà mổ vào mình theo dõi ngay từ đầu. Nếu như mình xử lý không tốt thì nguy cơ chảy máu, nguy cơ thủng bàng quang hay thủng ruột, những nguy cơ rất cao, những tai gọi là tai biến của phẫu thuật đấy. Luôn đồng cảm, gần gũi và chia sẻ với những người đồng nghiệp trẻ. Vì hơn ai hết, có lẽ chính vị bác sĩ hơn 20 năm trong nghề này đã thấu hiểu những khó khăn riêng của người bác sĩ sản khoa. Đặc biệt về bác sĩ sản thì nó diễn biến nó bất chợt lắm. Chuyển dạ nhiều khi nửa đêm đang theo dõi, ôi vỡ phải đi mổ vì suy thai, hoặc nhiều khi phải đi mổ vì như là sai rau này khác. Có thể là trong vòng 1-5 phút đấy, thậm chí 7 phút, 10 phút mà nó chuyển dạ cấp cứu là mình phải xử lý ngay trong đêm. Tuy nhiên sao làm nghề gì nói là đúng là mình phải yêu nghề. Bác sĩ yêu nghề mới làm được, còn không yêu nghề thì khó lắm. Em nói nếu như mà bác sĩ dựa vào lương thì không thể sống được. Nỡ oxy y tá thôi. Mình phải động viên các bạn nhân như mình đấy. Làm sao các bạn thì giờ dịch Covid, giờ làm không có thời gian nghỉ ngơi. Giờ làm sao để sống tồn tại, phải vươn lên thôi. Nhiều lắm, có ngày chục 15 ca. Như tuần trước là 6-7 ca. Có ngày mổ liên tục, tùy theo bệnh nhân nặng hay nhẹ kia. Dù có hôm mổ 1-2 ca, 3 ca nhưng bệnh nhân nặng thì rất vất vả. Mổ 3 tiếng, 4 tiếng là vất vả hơn. Vì mổ 5-6-7-8 ca, thậm chí dù ca không có bệnh nhân nặng thì mình cảm thấy nó nhẹ nhàng. Còn nếu như mà mổ một bệnh nhân nặng như giao cả lượng bệnh nhân mà nặng ấy thì thật sự là như là hết sức. Tâm huyết giống như mình chạy, giống như vượt cạn là gần hết sức rồi. Nên là cũng rất vất vả. Thứ hai là mình cũng tùy theo cảm xúc nữa. Còn như mà mình mổ đẻ mà mang đến niềm vui người ta thì mình cũng thấy thoải mái. Đúng không? Bệnh nhân mang đến niềm vui giống như con người ta mẹ tròn vuông. Hoặc bệnh nhân nặng đó, mà mình cứu sống tính mạng người ta, một bệnh nhân thì mình thấy rất thoải mái. Mặc dù rất vất vả thật nhưng mà mình cảm thấy nó vẫn cái gì đó mình có cái mang hạnh phúc và cứu sống tính mạng em biết rồi. Những cái gì là khó tả lắm. Đấy, là giống như mình là một cái, giống như người ta bảo một cuộc phẫu thuật thành công ấy, nó đem đến niềm hạnh phúc cho mọi người, cả cho chị mình và cả cho bệnh viện nữa. Niềm vui của bệnh nhân, hạnh phúc chào đón một thành viên mới của mỗi gia đình đã trở thành động lực cho người bác sĩ, y tá, hộ lý của khoa sản nhiễm khuẩn trong những ngày này. Những bông hoa nở giữa nghịch cảnh luôn là những bông hoa rực rỡ nhất. Câu chuyện về vị bác sĩ tận tâm, ân cần với bệnh nhân, cùng với đội ngũ bác sĩ, nhân viên y tế tại khoa sản nhiễm khuẩn, Bệnh viện Trung ương những ngày giữa đại dịch tại Hà Nội, chính là sự tiếp nối tinh thần, sức mạnh đoàn kết để cùng nhau vượt qua những ranh giới sinh tử. Với những người bác sĩ lúc này, mỗi tiếng khóc chào đời lại là một niềm hạnh phúc mới, một nguồn động lực lớn lao để họ chiến đấu trong bối cảnh những ngày tới sẽ là những ngày khó khăn, gian nan hơn.